Wow. Wow. Dạ, Xin chào. Ok. Hello em tên gì? Dạ em tên Ly. Chị tên Thủy. Dạ chào chị, còn em? Chị tên Selena. Selena. Em tên Selena. Em tên Selena, sorry. Okay. Today, Chi Lee is going to teach us how to make pho. Yes. Chef Lee. Yeah, Chef Lee. Okay. Let's get started. Yes, but now you need to put on the apron. Doesn't Yes. really match my outfit, but I'll put it on. Okay. I think it's good on you. Thank you. Cảm ơn em. Dạ. Cái này là không bao giờ mặc hết. I've never seen you wearing this. First time I put this on. Okay, so Okay, rồi. now I'm gonna show you how to prepare the stock for phở bò. I will buy the bone in the market. Okay, the beef bone. Beef bone. Okay. All right. Then I will wash it, clean it. Okay. Then I use the pot with a lot of water like that. So I boil about 30 minutes, half an hour. 30 minutes. Okay. Yeah. Then when it turns strong boil, I will throw away that water because it's very dirty. It's very dirty. Okay. To kind of like clean it. Yeah, cleaning the bone. Yes. Okay. After that, I use the new water and put into the pot until now. Okay. Right. Yes, I know. And so please don't choose the head or the neck for the stock. Mình hầm nó lâu quá nó bị chua, cái súp nó không ngon. Xương đầu với xương cổ của con bò. Con bò không, chỉ dùng cái đuôi bò. That's just for the stock, but for the flavor, we need to have something like that together. Okay. So everything here I already cleaned it for you. So can tell me what are these? Gừng, Dạ. hành trắng, hành tím. Dạ, quá giỏi. Giỏi quá. Come Quá on. giỏi. I cooked before. What do you think? Okay, so for those one we need to grill it. Nướng. Grill, ok, nướng. À, Đúng okay. rồi, hồi xưa chị biết. Dạ, đúng rồi. Phở thì ta Tại nướng sao mình chứ. nướng? Tại sao mình nướng chị không hiểu. Wait, I know. It's Okay. cho nó flavor cap. Yeah, okay. More flavor. It gives Yes. it more depth. Yes, okay, that's good. We need to prepare some of the spices. Cái này là quế nè. Dạ đúng rồi, quá giỏi luôn. Còn cái này chị không biết là gì. That's the black cardamom. Black Thảo quả. cardamom. Thảo quả. Oh. Smell it. I know that usually thường người ta bỏ tai vị ha. Actually, when we roast the spices, we still have some coriander seeds and the fennel. Fennel and coriander seeds together. For you, I just choose 4 of them to put into the stock. Đó ở nhà chị là chị lấy cái đũa ha. Dạ, Chị thọt vô này thì để lò chị nướng qua nước ngoài luôn. quá giỏi, quá hay luôn. Cái đó So I dùng. know. How long ago was this? I've never seen you do that. Actually, I cooked phở one time for when I met your dad. And then we invited the friends to come over to the studio, to the house. But then I learned the recipe from my aunt. Why not from Bawai? She makes the best pho. No. At that time, dì Năm là cái người cook at home for us. Okay, so and then she told me like để cho cái nước nó ngọt mình bỏ mía vô. Dạ. Sugar cane. Yes. And I put too much sugar cane so nồi phở Too như nồi sweet. chè. You know, and then after that I just keep put on water, but it was a disaster. So that's why I never cook phở again. What did you guys eat that night? I think that we buy chả lụa and bánh mì. Bà ngoại nấu thì bà ngoại bỏ riêng. She also puts a lot of MSG. In here again. It's okay. Yes. All right. Now turn off the fire. I Yes. love han phi. Yeah. Hành phi. Han phi. Chị nói ở nhà nói chuyện nói tiếng Việt không rồi. No, you've never speak Vietnamese to me. No. Speak in English. No, that's not true. So there's Nhưng mà nó không phải là run nha, nó màu xám sụn nha. It's okay. Vậy là biết nó Alright. có vô bếp thường xuyên không rồi đó. Baby. That means that we know that you cook often or not. Okay, just take this one out. All right, and now to seasoning it, it's very easy. I don't put the MSG into the stock. We have some of the muối, Muối, salt. okay, đường, sugar, okay, and of course we have nước mắm. Yes, fish yes, sauce. okay. It's very Vietnamese. important. You will Yes. help me to seasoning it, okay? Okay. Okay. Tức giúp chị nghĩ chắc mình bỏ muối trước hả? Dạ đúng rồi. Muối từ từ. Thì bây này giờ theo cái- cái kinh nghiệm của em thì phải bỏ bao nhiêu muỗng nè?
cái nồi này tôi chừng không để chị bỏ nguyên cái này lên mặn lắm á. Ok, chị nghĩ chắc ba muỗng được. Dạ. Đường thì bao Rồi, nhiêu? đường. Chị cứ bỏ, mình có Chị muỗng cứ lớn bỏ muỗng hả? nhỏ. Dạ. Chà, Mình cứ nói từ từ mà đi, đâu không mình nấu sao chè đâu. giờ sợ quá rồi. Chị nghĩ chắc chị bỏ chừng 2 muỗng trước đi. Dạ. Rồi. Sau khi 3 muỗng muối và 2 2 muỗng muỗng đường thì Lạc quá. Lạc quá. Tại vì chị nghĩ á, thường đó là chị thích ăn nó lạc. Đúng không? really? Mặn quá, nước mắm á, thì thường mình bỏ nhiều hay ít? Ít hơn muối. Tại vì nước mắm nó sẽ làm cho cái nước súp mình bị chua. Bị mặn. I add a bit more sugar. Ok. Chứ không phải để nấu chè tiếp nữa chứ cha. I remember. Được rồi đó. Dạ. Ok, Em good. cô giáo thấy sao nè? Cô giáo mới quan trọng nè. Ok, it's ngon. ngon rồi, Delicious. ok. Ok. The stock is ready. Ok. And we gonna trụng phở. Đừng vậy mình đâu có trụng được. Dạ. Mình đâu có trụng lâu đâu, mình chỉ Dạ đúng để rồi, chút để cho nó thôi. nóng, với lại nhiều khi bánh phở ngoài chợ nó hơi bị bụi á, nên mình làm cho nó Ok, sạch rồi thôi. để chị làm cho con Ok, nè. rồi. Let me do it. Let you do it. Thì cái này thì chị làm thường. Cho em một miếng nước ở đây nha. Em lấy Ok. cái này, collect the water. Oh, you do that. Okay, okay. Okay. Oh, Professional. đúng rồi, Okay, đúng one rồi, more đúng rồi. time. Đúng là cô giáo. Okay, all right. Okay, very And good. then you transfer into your bowl again. Em có biết rằng những người Việt Nam đó mà nếu họ qua Mỹ đó thì nó nói phở bên Mỹ ngon hơn, tại thịt bò của Mỹ ngon hơn. Nó mềm hơn phải không chị? Nhưng Dạ. mà nếu mà người Việt Nam của mình đi qua Úc á, Dạ. thì lại nói là Phở Việt. Úc lại ngon hơn phở của Mỹ. Em nghĩ là do bò bên Úc nó quá mềm. Nó mềm hơn của bò Việt Nam. Bò Việt Nam mình là hơi dài. Bò Việt Nam dai đúng rồi. But Đúng Vietnamese people like to eat their meat Chew, yes, chewy. Like the chicken feet. So now it's time for you to tell me all the correct here. Cái này là cái gì? Húng cây. Húng cây. Húng cây is mean lemon mint. Lemon mint. Yes. Minty. I love that one. Okay. Đặc biệt là những cái rau tại Việt Nam rất là thơm. Thơm hơn những rau bên Mỹ. Đúng rồi. Good. Ok. Lá quế. Dạ lá quế. Ngò gai. Ngò gai. Ngò gai. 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 Okay, and actually when we enjoy the pho, we need to have some hot chili Đường sauce, đen. đường Đường đen, đen. and some of the hot chili sauce. With, Sriracha. Yep, some lime and sweet chili only. Chưa sôi lắm, Dạ, chưa sôi lắm. Chưa sôi lắm. Okay. You know that the other day, me and your dad, we traveled to Minneapolis in the airport, and there's they serve phở, like you know, like they serve pizza or something. It's right in Minneapolis, so phở. Ở bên Mỹ phở bây giờ rất là thịnh hành. Chị thì chị thích ăn hành Hành tây nhiều. dạ. Chị muốn chín không hay là muốn vậy? Không, chị thích hành sống thì tùy mỗi người nha. good. Chị thì chị thích hành sống. I like a lot of Okay. I like it to be sour. Okay. Do some lemon mint. Okay, I take some of the Thai basil. Mình bỏ thêm miếng ớt lên cho nó đỏ rồi nó đẹp cái tô. Okay, and this done. Quá đẹp luôn. I'm glad we got to learn something new today. Not new, con cái này nấu phở thì thật sự mami cũng biết nấu chứ, nhưng mà tại vì mami không có vô bếp thôi, you know, I don't do it. We got to do But I something kind of that like, we I don't kind do. of like have like mình phải bỏ gừng nè, mình phải bỏ bà ngoại thì bỏ riềng, and then we bỏ hành nướng mấy bên, nhưng mà có cái hay là những cái ngũ vị hương á, thì Right, cổ có the thêm spices. quế và cô thêm những cái món cái đó mình lên lại đền hành tím, you know, the eshallot. Yeah, I'm glad that we got to do something together because I don't think I've ever cooked with you before. Did you have fun? Very much. Quan trọng nhất á là mình phải chọn cái xương. Thì thường đó bà ngoại nói á là nếu mình chọn những cái xương bò mà nấu xương bò nhiều á thì cái nước ngọt đó nó là, you know, like the broth is natural. You don't have to put bột ngọt or But things like that. why? She puts, I think, twice as much Yeah, suong yeah, as suong, normal suong, people. suong, yeah, she puts way more, and she that's why weighs it's more, really yeah. good. We grew up very American, but
you know, we went to American school, we spoke English, but we always ate Vietnamese food. Yes, at home, me, yes. For me, pho is how I connect to Vietnamese culture. When we came to America, like in the 90s, sushi or Japanese restaurant, that's not so popular. But lately, you know, there's the booming of the Asian food and also, how do you call like the mix of the flavor? How do you Fusion. Fusion, yeah. It's very Fusion. trendy. Yeah, very trendy. So, But I think the best dishes in Vietnamese cooking are the things that sit in the pot for a long time. Yeah, thịt kho, thịt kho, thịt gác kho, kho. gác kho, hủ tiếu, nhưng mà hủ tiếu, they say that's Chinese, but actually hủ tiếu Nam Giang, con bây giờ ăn hủ tiếu Nam Yeah, Giang. I had it for the first time a Uh-huh. few weeks ago. It was really good. Well, maybe now we can open a restaurant since Vietnamese food is so trendy. No, I think we should open a bakery because. Next time, I can get Dad on the show. Huh? What you ask him to do? Maybe look at trees. He really likes nature. I don't know, what does he like to do? He works a lot in the recording I've studio. never heard him Why don't you come and observe him, and then ask him question? You know, I think that's great. Have you ever cooked pho before? One time only, but I fell. See, a Vietnamese woman who doesn't know how to cook pho is like a fish that doesn't know how to swim. And so I That's thought mean.